Xin chào các bạn. Gần đây Đại hội Đảng Trung Quốc lần 20 vừa kết thúc, hiện giờ đa số người đều không quan tâm ông Tập Cận Bình thành công tiếp tục làm chủ tịch nước nhiệm kỳ thứ 3. Tính tới mà người ta quan tâm nhiều nhất là cựu chủ tịch ông Hồ Cẩm Đào từ 2 ngày rời khỏi lễ bế mạc đại hội. Có nhiều tin đồn cho rằng ông Tập cố ý làm nhục ông Hồ Cẩm Đào, và bây giờ Đảng Cộng sản Trung Quốc đã không có thói quen tôn trọng cán bộ già rồi. Thậm chí đó là vì ông Tập muốn thanh trừng phế hổ. Nhưng theo giải thích chính thức của nhà nước Trung Quốc thì tất nhiên là không phải. Họ cho rằng ông Hồ Cẩm Đào kiên trì tham dự lễ bế mạc của Đại hội Đảng lần 20, ngay cả gần đây ông cần thời gian hồi phục. Khi ông cảm thấy không được khỏe trong suốt phiên họp, các nhân viên đã dìu ông sang căn phòng cảnh hội trường diễn ra lễ bế mạc để ông nghỉ ngơi, hiện ông đã khỏe hơn. Theo mình thà tin câu giải thích chính thức của nhà nước Trung Quốc còn hơn những tin đồn, và mình thấy những tin đồn cho rằng ông Hồ bị làm nhục đều là chuyện vớ vẩn. Đó là một số người Trung Quốc sinh sống ở hải ngoại cố ý truyền bá để đạt được một mục đích nào đó. Trong video này mình sẽ giải thích tại sao mình tin câu giải thích của nhà nước Trung Quốc, và mình cũng sẽ chỉ ra tại sao những người Trung Quốc hải ngoại muốn truyền bá những tin đồn. Hãy các bạn nhìn kỹ hơn video là ông Hồ bị rời khỏi. Ok, các bạn thấy chính là vì hình ảnh này. Ok, hình như ông Hồ không muốn đi ra ngoài, nhưng hai nhân viên kiên trì dìu ông Hồ đi ra ngoài. Ok, bên nhìn vào hình ảnh này, các bạn có thấy hai nhân viên này có thái độ không tôn trọng ông Hồ không? Mình thấy là không có. Ok, nhìn vào các lãnh đạo bên cạnh, ông Lý Khắc Cường, ông Tập Cận Bình, ông Lệ Chiến Thơ, họ có thái độ không tôn trọng ông Hồ không? Mình cũng thấy là không có. Nét mặt của họ đều rất nghiêm túc, hoàn toàn không có thái độ là muốn làm nhục ông Hồ. Với lại nếu muốn làm nhục ông Hồ, thế tại sao có sắp xếp ông Hồ ngồi ở bên cạnh ông Tập? Nếu muốn làm nhục ông Hồ thì nên phải sắp xếp ông Hồ ngồi ở bên một vị trí tương đối không quan trọng, ví dụ vị trí cuối cùng của hàng ghế. Ông Hồ được sắp xếp ngồi ở bên cạnh ông Tập chính là vì nhà nước Trung Quốc tôn trọng ông Hồ là cựu chủ tịch nhà nước Trung Quốc. Với lại các bạn có biết không, thật ra đoạn clip này là đoạn sau đó cũng có một đoạn trước đây mà nhiều người không có nhìn thấy. Các bạn thấy trước khi ông Hồ bị rời khỏi, ông Lệ Chiến Thơ có nói chuyện với ông Hồ. Ông Lệ là phụ trách Trưởng ủy ban thường vụ Đại hội đại biểu nhân dân toàn quốc, giống với ông Vương Đình Huệ. Ok, hình như ông Hồ muốn xem tài liệu trước mặt ông, nhưng ông Lệ ngăn cản. Nhưng các bạn chú ý, ok, thái độ của ông Lệ là rất tôn trọng ông Hồ. Ok, nói nhẹ nhàng ở bên cạnh của tai ông Hồ, và nhà lãnh đạo ở bên cạnh ông Lệ. Ông ấy là Vương Hồ Ninh, ông ấy cũng cùng với ông Lệ ngăn cản ông Hồ. Ok, ông Vương Hồ Ninh là phụ trách tổ chức đảng, cũng có phụ trách công tác ý thức hệ của đảng. Ok, sau đó ông Tập kêu nhân viên tới ra lệnh cho nhân viên, sau đó nhân viên mới rời khỏi ông Hồ. Coi đến đây có tin đồn cho rằng ông Hồ muốn xem tài liệu nhưng ông Lệ ngăn cản là vì ông Hồ không đồng ý nội dung trong tài liệu, chủ yếu là danh sách của ủy viên Trung ương Đảng. Đối với mình, nếu có ai tin câu nói như vậy thì ý là ngày đó không biết thói quen công tác của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Danh sách của ủy viên Trung ương Đảng là đã được xác định trước khi hội nghị rồi, cho nên trước khi các lãnh đạo dự hội nghị, mỗi ngày đều có coi danh sách rồi, đều biết ai sẽ trở thành ủy viên Trung ương Đảng rồi. Làm sao mà có chuyện là ông Hồ không đồng ý với danh sách? Nếu ông Hồ không đồng ý với danh sách thì ông Hồ sẽ không tham dự đại hội. Hay là có người sẽ nghĩ rằng đó là vì ông Hồ muốn phản đối trong hội nghị, để mỗi ngày đều biết ông Hồ không đồng ý với ông Tập. Câu nói như vậy thực sự too young, too naive, quá ngây thơ. Ông Hồ 79 tuổi rồi, sắp 80 tuổi rồi, một ông già 80 tuổi muốn nêu ra ý kiến không đồng ý với ông Tập trong đại hội đảng. Tại sao không nói ông Hồ có mang bom, muốn đồng quy vu tận với ông Tập? Đồng quy vu tận ý là đi chết cùng nhau, hoàn toàn vớ vẩn. Chưa xong, xin các bạn quay tiếp. Sau đó ông Hồ được dìu ra, ông Hồ có nói chuyện với ông Tập và có vỗ nhẹ vào vai của ông Lý Khắc Cường. Xin hỏi các bạn, ông Hồ có động tác như vậy, có trông như ông Hồ cũng cảm thấy mình bị làm nhục không? Có trông như ông Hồ có cảm thấy mình bị xúc phạm không? Chưa xong, tiếp tục quay đi. Cũng có một đoạn clip mà nhiều người không có nhìn thấy.
Sau khi ông Hổ được diều khỏi, ông Lợi muốn đứng lên, nhưng ông Vương cân nhắc ông Lợi không nên làm. Có tin tổng cho rằng đó là vì nếu ông Lợi đứng lên có biểu hiện thái độ tôn trọng ông Hổ thì sẽ làm ông Tập bức xúc, cho nên bị ông Vương cân nhắc. Trời đất ơi, trước khi ông Hổ đi ra ngoài có nói chuyện với ông Tập, xin coi khi đó thái độ của ông Tập là như thế nào. Các bạn thấy ông Tập gật đầu, đó là một biểu hiện tôn trọng ông Hổ. Nói đến đây có lẽ sẽ có người hỏi rằng, thế nếu ông Tập không muốn làm giúp ông Hổ, thế tại sao ông Hổ bị diều khỏi? Theo mình đáp án thật ra rất đơn giản, nhà nước Trung Quốc cũng có đưa ra giải thích rồi. Đó là vì vấn đề của sức khỏe, nhưng họ không có nói rõ. Theo ý kiến cá nhân của mình, đầu óc của ông Hổ đã không rõ ràng rồi. Các bạn thấy, ok. Khi ông Lợi ngăn cản ông Hổ coi tài liệu, hình như là một người lớn tuổi nói nhẹ nhàng với một con bé, và hành động của ông Hổ cũng trông như một người có bệnh Alzheimer. Đầu óc đã không rõ ràng rồi, không thể ngay lập tức phản ứng. Và ông Tập kêu nhân viên diều khỏi ông Hổ, mình thấy là vì ông Tập quan tâm ông Hổ. Tại vì sau đó sẽ có 3 cuộc bỏ phiếu, chúng là quyết nghị của báo cáo Trung ương Đảng, quyết nghị của Ủy ban kỷ luật Đảng và quyết nghị sửa đổi nội quy của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Phải xài 1 tiếng đồng hồ mới kết thúc. Có lẽ ông Tập sợ ông Hổ sau đó sẽ muốn đi nhà vệ sinh, cho nên kêu người diều khỏi trước. Cũng có lẽ là ông Tập lo lắng ông Hổ không có thời gian nuốt thuốc. Thế tại sao ông Lợi ngăn cản ông Hổ coi tài liệu? Mình thấy có lẽ là ông Hổ vẫn nghĩ rằng mình là chủ tịch nước, muốn lấy tài liệu và đi báo cáo. Tại vì đầu óc của ông Hổ đã không rõ ràng rồi. Có lẽ là vì vậy khi ông Hổ được diều khỏi, có nói chuyện với ông Tập, hình như là muốn ra lệnh cho ông Tập, và ông Tập chỉ cực đầu thôi. Cho nên câu giải thích của nhà nước Trung Quốc thực sự có đạo lý. Họ nói rằng ông Hổ cầm đầu kiên trì tham dự lễ bế mạc của Đại hội Đảng lần 20. Ý là thật ra ông Tập hay nhiều người lãnh đạo đều không muốn ông Hổ tham dự, tại vì họ biết đầu óc của ông Hổ đã không rõ ràng rồi. Nhưng ông Hổ kiên trì, cho nên mới để ông Hổ tham dự. Cho nên có lẽ sự thật là không phải ông Tập muốn làm giúp ông Hổ, mà là vì chính là ông Tập tôn trọng ông Hổ, cho nên ông Hổ mới xuất hiện trong lễ bế mạc. Thế cuối cùng cũng có một vấn đề. Tại sao có những tin tổng cho rằng ông Tập muốn làm giúp ông Hổ? Mình xin các bạn chú ý một điều là, trước khi đó cũng có một tin tổng cho rằng ông Lý Khắc Cường sẽ thay đổi ông Tập trở thành chủ tịch nước. Khi đó mình đã có trả lời khán giả rằng mình không tin, ít có khả năng. Và trước khi tin tổng này xuất hiện, mình cũng có trả lời khán giả rằng bây giờ chỉ có Thái Tử Đảng mới có tư cách thay thế ông Tập. Thái Tử Đảng ý là ông cha cũng là nhà lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Xuất thân của ông Lý Khắc Cường rất bình thường, ông chỉ là rồi học tập, có học đại học tốt, cho nên mới được thăng chức. Ông hoàn toàn không có thể là thách đấu với ông Tập. Nói chung, địa vị của ông Tập vào bây giờ rất vững chắc, không có ai có thể thay thế ông Tập. Ông Tập cũng không cần làm nhiều cán bộ già để biểu hiện mình có quyền lợi. Nếu ông Tập muốn, ông Tập có thể trực tiếp ra lệnh bắt giữ, không cần đưa ra một biểu hiện trong hội nghị đảng. Thế tại sao có những tin tổng? Mình xin các bạn chú ý, những tin tổng đều có truyền thông phương Tây báo cáo, ví dụ BBC và RTF vân vân. Mình đoán những tin tổng là những người Trung Quốc hải ngoại. Các bạn chú ý là người Trung Quốc hải ngoại, không phải là người Hoa hải ngoại. Là người Trung Quốc hải ngoại truyền bá cho truyền thông phương Tây, tại vì họ muốn đưa ra một thông tin cho rằng Trung Quốc vẫn có hy vọng, trong nội bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc vẫn có nhiều người bất mãn với ông Tập, cho nên miễn là sau nhiệm kỳ của ông Tập, Trung Quốc sẽ hồi phục tình hình như cũ, vẫn có thể làm bạn với nước Mỹ. Thế mục đích của họ là gì? Mục đích của họ là muốn gìn giữ mối quan hệ với thế lực phương Tây, hy vọng thế lực phương Tây vẫn nghĩ rằng họ vẫn có địa vị quan trọng, có thể phát huy công trọng, ảnh hưởng Trung Quốc, ảnh hưởng Đảng Cộng sản Trung Quốc. Thế ý là lập trường của họ là phản đối ông Tập hay là sao? Không đơn giản như vậy. Nhưng chi tiết là như thế nào? Mình sẽ bàn về trong video hội viên. Mình tin rằng các bạn đều biết mình làm YouTube nếu hoàn toàn dựa vào thu nhập quảng cáo thì hoàn toàn không đủ. Bây giờ thu nhập quảng cáo mình một tháng là không đủ 2 triệu. Cho nên mình có tạo tính năng hội viên trong YouTube. Mỗi tuần mình sẽ đưa ra 2 video. Một video là cho mỗi người coi, ví dụ video này. Một video khác chỉ có cho hội viên coi. Nếu muốn trở thành hội viên, một tháng chỉ cần trả 20.000
hay mới nhìn thôi, ít hơn mua to. Chỉ có thể mua được một ly cà phê bình thường thôi, không đủ mua một ly cà phê Starbucks. Xin các bạn ủng hộ mình, gia nhập hội viên. Trong video hội viên tuần này mình sẽ bàn về công tác thao túng dư luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc.